Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Wendy Kim. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký và nhấn chuông để được thông báo khi có những video hướng dẫn mới nhất nha. Video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt may một chiếc quần đùi nam với form dáng rộng rãi thoải mái, có phần túi xéo, phần lưng thun dây rút. Bây giờ mình sẽ đi vẽ phần rập giấy cho quần này. Thì trước khi vẽ các bạn sẽ cần có các số đo. Thứ nhất là vòng bụng, các bạn sẽ đo một vòng chung quanh phần vòng rốn. Thứ hai là vòng mông. Thứ ba là vòng đùi. Và tiếp theo là chiều dài quần. Những cái này thì các bạn nên đo theo số đo thực tế nha. Mẫu mình vẽ quần này sẽ là quần 4 mảnh. Đầu tiên mình sẽ vẽ phần thân trước. Đầu tiên mình sẽ kẻ một cái trục ở phía trên này. Quần này là quần lưng thun. Nếu như bạn nào mà vẽ trực tiếp trên vải thì các bạn nhớ chừa cái phần này khoảng 4 đến 5 cm để mình làm phần lưng dây thun phía trên này nha. Còn mình vẽ trên rập thì mình không cần chừa phần, mà chút nữa khi sang dấu trên vải mình mới chừa phần này. Các bạn sẽ kẻ hai trục vuông góc như thế này. Từ giao điểm này mình sẽ bắt đầu xác định phần hạ đáy. Phần hạ đáy này mình sẽ lấy công thức là bằng vòng mông chia 4 và sẽ cộng từ 3 đến 5 cm. Cái phần này là sẽ tùy theo là các bạn muốn có cái phần quần có phần đáy dài hay đáy bình thường ha. Đáy bình thường sẽ là khoảng 3 cm, còn muốn phần đáy rộng rãi hơn. Nhiều người không thích mặc dạng quần ôm thì các bạn có thể lấy lên là 5 cm. Ở đây vòng mông 100 chia 4 là 25. Mình sẽ lấy mức cộng trung bình là cộng 4 cm là 29. Trên đường này các bạn sẽ xác định phần ngang đáy. Ngang đáy thân trước mình sẽ lấy bằng vòng mông chia 4 và cộng 3 cm là 25, cộng 3 là 28. Sau đó từ điểm này các bạn sẽ xác định điểm ra đáy. Ra đáy thân trước mình sẽ lấy là 4 cm. Sau đó các bạn sẽ kẻ thẳng lên đây. Nếu như là các bạn may cho những người có cái số đo vòng bụng hơi to thì các bạn sẽ giữ nguyên cái trục thẳng này nha. Còn với người số đo vòng bụng không to lắm thì các bạn có thể bớt đi cái phần này khoảng 1 đến 1,5 cm. Tức là các bạn sẽ vẽ xéo vào trong chút xíu. Sau đó nối hai điểm này. Từ đây các bạn sẽ xác định phần ngang eo. Ngang eo sẽ lấy bằng vòng mông chia cho 4. Vì là phần quần lưng thun nên là khi cái mặt quần thì cái phần eo này nó vẫn phải vượt qua được cái phần mông. Nên là mình sẽ không lấy số đo vòng bụng mà mình sẽ lấy số đo vòng mông. Các bạn chia cho 4 nha. Ở đây vòng mông 100 chia 4 là 25. Sau đó các bạn có thể nối cái phần này. Trên đường này các bạn sẽ chia thành 3 phần bằng nhau. Nối hai điểm này để vẽ phần vòng đáy ha. Các bạn sẽ chia đôi đoạn này. Nối hai điểm này. Tiếp tục chia đôi đoạn này. Và vẽ một đường cong đi qua điểm số 1, số 2 và số 3. Sau đó các bạn sẽ xác định phần chiều dài của quần. Chiều dài quần này là 46. Từ điểm này mình sẽ xác định cái phần ống quần. Ống quần ở đây mình sẽ căn cứ theo số đo vòng đùi. Ở phần thân trước mình sẽ lấy là số đo vòng đùi chia cho 2 và cộng từ 1 đến 2 cm cho cái phần cử động nha. Vòng đùi tôi là 60 chia 2 là 30. Mình sẽ cộng thêm 1 cm thôi nha. Vì cái phần thân sau mình sẽ vẽ rộng hơn phần thân trước nên là các bạn không cần phải vẽ cái phần vòng đùi thân trước bự quá.
Đây vì có cái phần này là cái đường xéo ở đây, để khi mình ráp cái phần ống quần nó không bị nhọn ở đây thì các bạn nhớ vẽ cái góc này cho nó vuông lại nha. Có thể xéo xuống dưới cái phần đường ngang này vẫn được nha. Đây, vẽ góc này là góc vuông lại ở đây. Đây là mình được phần thân trước như thế này. Bây giờ mình sẽ cắt rời phần này ra để mình sang dấu qua phần thân sau. Đây là phần thân trước. Các bạn sẽ sang dấu lại phần rập cho thân sau, như là những đường như ngang eo, ngang đáy và chiều dài của quần ở đây. Và cũng sang dấu cái điểm ngang đáy ở đây. Các bạn sang dấu lại ở đây nha. Phần thân trước mình chưa có cắt hết ở đây. Để chút nữa nếu mà bạn nào muốn làm cái phần môi giả ở đây thì mình sẽ vẽ thêm cái phần môi ở đây nha. Chút nữa mình sẽ vẽ sau cái phần này. Bây giờ mình sẽ quay lại cái phần thân trước nè. Thân sau thì đường ngang đáy mình sẽ cho thấp hơn phần ngang đáy thân trước là 1 cm nha. Từ điểm này các bạn sẽ xác định phần ra đáy của thân sau. Ra đáy thân sau các bạn sẽ lấy bằng số đo vòng mông chia cho 10. Nãy số đo vòng mông là 100, mình chia cho 10 là được 10 cm nha, từ phần này. Sau đó các bạn lại đặt lại phần thân trước lên ở đây. Đây là điểm phần ngang eo của thân trước nè. Thì từ điểm này các bạn sẽ lấy ra là 2 cm cho phần thân sau. Và từ phần ngang eo phần này các bạn sẽ ra thêm 2 cm cho phần thân sau. Sau đó các bạn sẽ vẽ cái phần sườn thân sau song song với lại đường sườn thân trước và cách là 2 cm. Cái đường của thân sau này nó sẽ song song với lại cái phần đường của thân trước và nó sẽ cách là 2 cm. Đây, hai đường này là song song với nhau và cách nhau là 2 cm. Phía sườn ngoài cũng vậy nha. Sau đó tiếp tục vẽ phần vòng đáy của thân sau bằng cách chia đoạn này thành 3 phần bằng nhau. Sau đó với phần ống quần này mình đã ra bên ngoài, sườn ngoài là 2 cm rồi. Sườn trong mình sẽ lấy ra là 4 cm. Bạn nào không thích phần ống quần rộng quá thì các bạn có thể lấy phần này, phần sườn trong là 2 cm, sườn ngoài là 2 cm vẫn được nha. Sau đó nối hai điểm này. Và các bạn cũng có thể vẽ cong vào chút xíu. Ở cái phần ống quần này rất là nhiều bạn thắc mắc là khi các bạn vẽ như thế này thì hai phần ống quần nó không bằng nhau. Thì tại sao có cái phần chênh 1 cm này ở đây? Vì thường là cái phần thân sau, cái độ cong này nó sẽ nhiều hơn nên nó thường làm cho cái chiều dài của cái đoạn này dài hơn. Sau đó các bạn có thể đo lại cái phần chiều dài của phần sườn trong này sao cho hai bên là bằng nhau nha. Đây, phía trước mình đo được là 17.5. Các bạn nhớ đo theo cái đường cong này luôn nha. Và tương tự các bạn cũng vẽ góc này là góc vuông. Đây là phần thân sau như thế này. Và thường thì có nhiều người có cái phần bụng khá bự ở đây, nên là với phần eo này mình sẽ giảm đi chút xíu nha. Từ phần ngang eo này mình sẽ giảm từ 1 đến 1.5 cm. Nếu như bụng bự thì mình sẽ giảm 1.5. Còn bụng vừa phải thôi mình sẽ giảm 1 cm nha. Và nếu như muốn vẽ cái phần môi giả ở đây thì phần môi này của người lớn mình sẽ lấy khoảng 3.5 cm. Chiều dài phần môi này có thể nằm kết thúc ngay cái phần này. Đây được phần rập của thân trước và thân sau như thế này. Và nếu như mà bạn nào muốn may cái phần lưng là lưng rời thì các bạn có thể xem ở video hướng dẫn cách cắt may quần cho bé trai nha.
Mẫu này mình sẽ may là quần lưng liền. Đây là mình được phần rập quần thân trước và thân sau như thế này. Thường là quần nam mình sẽ làm một cái phần túi của phần thân trước. Thì phần túi này có thể may dạng túi dập sườn hoặc là túi chéo. Nếu như làm phần túi xéo thì các bạn có thể lấy từ phía ngoài phần sườn này vào từ 5 đến 6 cm tùy theo các bạn cân đối ha. Sau đó vẽ cái phần đường chéo ở đây. Còn nếu như là phần túi sườn thì các bạn nhớ chừa cái phần lưng thun ở phía trên, ví dụ phần lưng từ 3 cm. Thì từ phần lưng thun này các bạn sẽ đưa xuống khoảng 2 đến 3 cm nữa. Đánh dấu một điểm ở đây, đây sẽ là bắt đầu phần miệng túi. Và chiều dài của phần miệng túi này có thể khoảng từ 13 cm đến 14 cm nha. Chiều ngang phần miệng túi thì tùy các bạn muốn có phần túi rộng hay túi nhỏ, từ 13 đến 14 cm. Và chiều dài thì sẽ qua phần miệng túi nè. Đánh cong lên ở đây. Đây, cái phần túi sẽ vẽ cong như thế này. Chút nữa mình sẽ cắt trên vải cho các bạn nha. Tiếp theo mình sẽ sang dấu rập và cắt trên vải. Các bạn sẽ cắt 2 thân trước và 2 thân sau. Các bạn sẽ đặt phần rập lên phần vải sang dấu rập. Sau đó mình sẽ chừa đường may. Quần này mình sẽ không làm phần moi nên là mình sẽ chừa đường may phần này là 1 cm ở đây. Hai phần sườn hai bên có thể chừa khoảng 1,5 cm. Phần lai này thường là quần nam mình sẽ chừa khoảng 3 cm nha các bạn. Và phần lưng quần là lưng thun và phần lưng liền là mình sẽ chừa luôn cái phần lưng ở đây. Phần lưng mình làm bản dây thun là 3 cm thì sẽ cộng thêm 1 cm đường may là 4 cm cho phần lưng này. Và quần này mình có làm phần túi xéo ở đây nên là mình sẽ cắt một cái đường chéo ở đây như thế này. Tương tự thân sau cũng vậy nha. Đây là phần mình sẽ may vào phần túi. Thì phần túi nó sẽ gồm 3 phần. Một phần đầu tiên mình sẽ đặt dưới cái phần quần này. Thì các bạn sẽ chọn cùng màu với lại phần vải chính nha. Và nếu như có những cái vải như là sọc caro này thì các bạn có thể canh luôn cái phần sọc cho nó thẳng nhau như thế này. Và nếu như mà vải dày thì các bạn nên pha một cái vải khác, vải lót khác cho nó phần túi này không có bị cộm quá nha. Mình sẽ pha một miếng ở đây, miếng này sẽ nằm ở trong như thế này. Đây, miếng lót này sẽ bằng đúng vào lại cái chiều của cái phần này. Và chiều rộng túi thì tùy các bạn ha. Và vì có cái phần pha vải lót ở đây, mình sẽ pha một miếng đáp ở đây để chút nữa khi mà các bạn may thì phần lộ ra ở đây nó sẽ cùng màu vải, nó không bị nhìn thấy cái vải màu khác vô nha. Các bạn chỉ cần cắt như thế này là được. Đây, 2 túi 2 bên nha các bạn. Mỗi phần sẽ gồm 2 miếng đáp phía trong và 2 miếng lót túi như thế này. Và chỉ có một lưu ý là nếu các bạn may quần nam mà những cái quần như là quần sọc hay quần caro thì nhớ để ý cái phần canh vải nè. Nếu các bạn có thể canh cho hai bên là bằng nhau như thế này thì lên phần quần nó sẽ đẹp hơn ha. Cảm giác như là mình nối liền cái phần quần như thế này. Đây, 2 phần thân trước và 2 mảnh thân sau mình cũng sẽ cắt cho nó thẳng hàng như thế này. Bây giờ mình sẽ tiến hành ráp may cho phần quần này. Thì đầu tiên mình sẽ đi ráp may phần túi trước. Mẫu này là mẫu túi xéo. Và nếu như là các bạn có pha phối cái phần vải lót thì mình sẽ may cái miếng đáp này vào đây. Đây, các bạn sẽ may cái phần miếng đáp này vào. Sau khi may miếng đáp này vào rồi thì bây giờ mình sẽ ráp may cái phần miếng lót này với lại cái phần chính của phần quần ha. Các bạn sẽ quay hai phần này vào với nhau. Và may một đường ở đây. Các bạn sẽ may tới ngay cái phần góc này nha. Đây phần góc này, sau đó các bạn sẽ may ngang ra như thế này. May xong các bạn sẽ bập cái góc ở đây, ngay cái góc mà mình may ở đây nè. Đây, các bạn có thấy mình bấm ở đây không ạ? Để mình lộn vào phía trong. Sau đó mình sẽ quay cái phần này vào trong và mình sẽ may dĩu một đường lên đây. May một đường lên đây. Các bạn có thể may cho hai lớp bằng nhau, hoặc là nếu thích các bạn có thể cho cái phần phía trong này lộ ra phía ngoài chút xíu như là mình may viền vậy cũng được ha.
Đây mình sẽ may giống như là có một cái viền ở đây nè, các bạn có thấy không ạ? Sau đó các bạn sẽ đặt cái miếng phía trong này lên đây, cho hai lớp là trùng nhau như thế này. Sau đó các bạn sẽ lật phần túi này lên và các bạn sẽ may nối hai phần túi hai bên. Đây các bạn sẽ may hai lớp này thôi nha các bạn, may từ đây vòng qua phía bên này. Đây, sau khi may nối hai đường này lại với nhau thì phần thân trước nó đã liền lại với nhau như thế này. Đây, được phần túi phía trong ở đây, được một phần túi xéo như thế này. Các bạn có thể vuốt cho phẳng và êm ở đây và ghim cố định lại ở đây. Và các bạn cũng có thể may cố định hai đường ở đây để cố định phần túi với phần quần nha. May tới đây các bạn có thể cua xuống phần này để cố định cái phần miệng túi này phía trên này lại. Có một cái phần lưng ở đây, phần lưng này là 6 cm và cái phần miệng túi thì nó cũng không cách sát ngay cái phần lưng quần mà nó sẽ xuống chút xíu khoảng 2 cm nữa, nên là các bạn sẽ may một đoạn khoảng 8 cm nha. Sau đó mình lại mũi ở đây để cố định lại. Các bạn cũng may tương tự hai bên phần túi quần ha. Và mình được hai cái phần túi xéo như thế này. Tiếp theo mình sẽ đi nối phần thân trước và thân sau vào với nhau. Các bạn quay hai phần mặt phải vào với nhau và may nối phần đường sườn ngoài trước nha. Hay nối một đường ở đây. Đây, một số bạn mới hay là không biết hai cái phần ống thân trước và thân sau ráp có vẻ bị nhầm. Đây, thân sau nó sẽ rộng và phần ngang này nó sẽ bự hơn như thế này. Đây, các bạn sẽ ráp hai phần thân trước và thân sau lại như thế nhau. Với quần nam thì thường sau khi may xong phần đường sườn thì mình sẽ may dĩu hai đường lên trên cho cái phần dáng quần nó đứng dáng và nó đẹp hơn nha. Khi may các bạn nhớ lật hết phần mép phải về một bên. May một đường như thế này, nếu thích các bạn có thể may thêm một đường song song cách khoảng 0,5 cm nữa. Phần này là tùy chọn, không bắt buộc nha các bạn. May xong phần sườn ngoài thì các bạn sẽ lật lại và may phần sườn trong. Đây, các bạn cũng may ở trong và tương tự may xong các bạn cũng lật ra và may hai đường dĩu lên trên nha. Khi may đường dĩu thì các bạn nhớ lưu ý là mình sẽ may vào lớp phía mặt sau nha. Tức là cái đường dĩu này nằm phía thân sau. Sau khi đã may nối hai bên ống quần lại với nhau thì các bạn sẽ lộn một mặt phải của một ống quần ra. Sau đó đặt vào phía bên ống quần mà mình chưa lộn phải. Chỉnh cho hai phần đáy là trùng nhau. Sau đó mình sẽ may nối phần đường phần đáy. May xong mình cũng lật ra và may dĩu lên nha. Tiếp tục may dĩu đường chính giữa. Bây giờ mình sẽ đi may ráp phần lưng thun quần vào với lại phần quần này. Và phần quần này mình có làm một cái phần dây rút ở đây, nên là mình sẽ làm hai cái phần khuy ở đây. Các bạn làm khuy như là khuy nút áo bình thường nha. Bạn nào không thích cũng có thể bỏ qua. Đây mình sẽ làm hai nút ở đây. Nhớ là cái phần này nó sẽ nằm dưới cái phần lưng. Tức là cái phần lưng gấp lại như thế này thì nó sẽ nằm giữa ở cái phần lưng ở đây. Chứ các bạn không làm bên phía trên này, nó sẽ là mặt sau nha. Với phần lưng quần thì
Với người lớn thì thường là mình sẽ lấy số đo vòng bụng trừ đi khoảng 10 đến 15 cm tùy theo cái độ giãn của thun. Nếu mà giãn ít thì mình sẽ lấy trừ khoảng 10 cm. Còn nếu như mà giãn nhiều, các bạn có thể trừ đi khoảng 14 đến 15 cm nha. Sau đó mình sẽ nối phần dây thun này thành một cái vòng tròn như thế này. Và bây giờ mình sẽ tiến hành đi ráp phần thun này vào phần lưng quần này. Mình sẽ gấp mép vào và may nha. May xong phần thun thì các bạn sẽ kéo cho phần thun được giãn đều chung quanh phần quần. Và mình có thể may thêm 2 đường để chặn cái phần thun này nó không bị xoắn lại ha. Sau khi may xong phần lưng quần như thế này thì mình sẽ luồn sợi dây rút này vào. Mình sẽ đặt một cây kim băng vào đây. Sau đó các bạn sẽ luồn vào đây. Đây, thành phẩm sau khi may xong, mình sẽ được một chiếc quần như thế này. Có phần túi xéo, quần có phần dây rút. Những phần đường may thì chắc chắn và đính phần dáng quần như thế này. Như vậy là mình vừa hướng dẫn xong các bạn cách may một chiếc quần đùi nam có phần túi xéo, phần lưng thun dây rút và có một form dáng quần rất là thoải mái. Nếu như bạn nào thích may dạng quần có phần mo giả thì có thể tham khảo ở video hướng dẫn cách may quần bé trai. Và nếu bạn nào thích may dạng quần có phần túi dọc sườn thì có thể tham khảo video hướng dẫn cách may quần giả váy nhé. Chúc các bạn thành công. Thân chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video khác.